你是北海人啊？每个月赚多少钱啊? Đó, vậy là Linh đã đi từ cái hướng tận bên dưới này nhá, tận bên dưới này, sau đó lên tận trên này. Hầu hết những cái nhà này hình như là đã bị bỏ hoang rồi. Mấy nhà bên này này mọi người, những cái căn nhà kiểu như này chính là những cái căn nhà kiểu từ thời nhà Thanh. Đây còn thấy cả những cái nhà mái ngói luôn mọi người ạ. Đấy, những nhà mái ngói luôn. Con đường mà đỏ đỏ trên này này là con đường dành cho người đi bộ nữa. Xong còn cả bên dưới kia nữa cơ. Có người cho rằng là Linh hỏi quá là sâu vào cái cuộc sống của người ta. Ở Trung Quốc hiện tại đang bây giờ thì đang biểu tình, đang này kia khắp nơi, xong rồi người vô gia cư khắp nơi. Không rõ nó là gì nữa, không rõ là khách sạn hay là chung cư nữa. Mà nó dài kinh khủng luôn, nó dài tận dưới kia luôn, gần như là hết cả cái đoạn đường này. Nhưng mà đặc biệt là ở đây có ghi tiếng Việt. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập này thì Linh sẽ di chuyển trên những con đường thuộc cả thành phố Bắc Hải, một thành phố biển xinh đẹp của Trung Quốc và cũng rất là gần với Việt Nam của chúng ta thôi. Để đi xem quang cảnh đời sống trên những con đường hay là xem những cái căn nhà, những cái ngôi nhà ở đây thì có nhiều khác biệt hay là có những cái điều gì ấn tượng mà vô tình mình gặp ở trên đường hay không. Thì bây giờ thì Linh sẽ thuê một chiếc xe ở đây thôi và chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển nhé. Mời quý vị khán giả là sẽ di chuyển theo Linh ạ. Thưa quý vị, đây là cái nơi mà Linh ở đây. Đó, một căn phòng cũng rất là rẻ thôi, có khoảng 200.000 tiền Việt Nam. Và ở đây thì có nhiều nơi để mình có thể thuê xe lắm. Linh thuê xe ở ngay đối diện. Hôm nay mình sẽ thuê một chiếc xe như này để mà đi quay đường phố của thành phố Bắc Hải này để chia sẻ đến quý vị khán giả. Đó, ở đây thì lão bản nhá, tour sở chén y thiên à? 30 y là có nghĩa là 30 tệ. 30 tệ thì tương đương với khoảng là 100.000 tiền Việt Nam. Đó, và chúng ta sẽ làm một cái hợp đồng như này. Đó, một cái hợp đồng như này để chúng ta ký thôi và chúng ta đặt cọc khoảng 200 tệ. 200 tệ. Đó. Lúc nãy thì Linh đã vào trước rồi đây, 230 tệ. Đó, cả cái tiền đặt cọc. Ok. Linh thế là xong. Ok. Đấy, bây giờ chuyển tiền là xong. Ok. Có nghĩa là đây là mình sẽ điền cái số hộ chiếu và số điện thoại nữa. Đấy. Chiếc xe này ấy thì nó có gắn cả cái kèm điện thoại cho nên là sẽ để được cái điện thoại và dễ dàng nhìn đường hơn. Ngoài ra thì ở đây thì thường họ thiết kế là có một cái hốc như này. Những cái xe điện ở bên Trung Quốc hay có một cái hốc kiểu như thế thì chúng ta mua nước hay gì đấy thì để rất là dễ dàng thôi. Đây, ra khỏi đường lớn rồi đây. Khu này, khu Linh ở này thì là nó rất gần với bãi biển rồi, rất là gần với bãi biển bạc thì phải. Ở đây thì người ta chia ra thành bãi vàng với bãi bạc, thì mình đang ở gần với bãi bạc nhưng mà nó ở phía sau lưng Linh. Còn hướng mà Linh đang đi đây nó sẽ đi vào trung tâm của thành phố. Đó. Ở bên này thì vì là gần biển ấy, cho nên là chúng ta sẽ thấy những cái cửa hàng cho thuê đồ này, hoặc là những cái cửa hàng mà liên quan đến hải sản, đến ăn uống hải sản là chính. Nếu mà càng sát biển thì càng nhiều những quán như vậy. Ở đây thì có lẽ là một cái cửa hàng đặc sản. Mọi người có nhận thấy rằng là thành phố này nó rất là vắng vẻ không? Linh đã nhận thấy cái điều này từ lúc mà đi từ nhà ga cao tốc để quay trở về, đi về cái hướng khách sạn này rồi. Bên này đây cũng là một cái chiếc khách sạn, một cái tòa khách sạn rất là lớn đây. Đó. Có rất là nhiều xe cho thuê, người ta để luôn ở trên đường như kìa. Đấy. Toàn là xe máy cho thuê thôi. Ở đây thì không thiếu phương tiện để đi lại luôn mọi người, từ những phương tiện công cộng hay là những chiếc xe cho thuê đây. Riêng cái phương tiện công cộng nhé thì có tận mấy màu luôn, từ màu vàng, màu đỏ hay là màu xanh dương, thì có nghĩa là 3 hãng khác nhau rồi. Đó, và đi những cái chiếc xe này thì nếu mà mình đi những đoạn ngắn, đi khoảng tầm 30 phút đổ lại thôi ấy, thì nó sẽ rẻ. Nhưng mà nếu mà đi nhiều quá thì Linh thấy rằng là nó cũng tốn tiền. Việc chúng ta thuê một cái chiếc xe kiểu như Linh đang đi ấy, thì nó sẽ thuận tiện hơn, nó sẽ tiết kiệm hơn. 30 tệ cho cả một ngày di chuyển từ hôm nay đến đúng cái giờ này của ngày hôm sau. Đó.
Thành phố này thì sẽ khác Quế Lâm. Một Quế Lâm là thành phố kiểu non nước, kiểu núi non rồi, còn đây là thành phố biển. Vậy nên là những cái cây trồng ở bên cạnh đường ấy thì nó cũng đã có cái sự khác biệt luôn rồi này. Đó. Ở Quế Lâm thì nhiều cây vô cùng luôn. Quế Lâm có thể nói là cái thành phố mà nhiều cây xanh nhất mà Linh thấy. Còn thành phố này thì sẽ không được nhiều như vậy. Mỗi thành phố thì nó có những cái dấu ấn, có những cái đặc trưng riêng. Chỉ cần thấy là một cái biển, một cái núi là đã thấy khác biệt rồi đúng không? Đó, ở bên này thì bắt đầu chúng ta có thể nhìn thấy những cái ngôi nhà này. Mọi người có nhìn thấy những cái ngôi nhà dân không? Kiểu như này này. Đó. Ở đây thì chung cư thì đương nhiên là vẫn có nhiều rồi, ví dụ như là bên này. Nhưng mà ngoài ra thì những cái nhà dân kiểu những cái ngôi nhà biệt thự ấy, cực kỳ nhiều luôn. Hôm qua Linh đi trên đường và Linh rất là bất ngờ luôn đấy. Bởi vì có lẽ là vì là thành phố biển cho nên là những người có tiền họ cũng có thể là đến từ những cái nơi khác nữa. Xong rồi họ đến đây họ mua đất rồi họ xây nhà đẹp lắm. Có nhiều khu nhà cực kỳ đẹp luôn. Và bây giờ Linh sẽ đi dần dần để quay chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem. Đây là một cái khách sạn hình như là một cái khách sạn khá là lâu đời và cũng rất là nổi tiếng ở đây rồi. Có thể đây là một trong những khách sạn mà lâu đời nhất, đầu tiên nhất của thành phố Bắc Hải cũng nên. Bởi vì là khi mà Linh tìm kiếm ở trên cái phần mềm đặt phòng ấy thì mình đã thấy cái khách sạn này rồi. Nó cũng không phải là quá đắt đâu, nhưng mà trông nó hơi cũ kỹ. Còn bây giờ thì Linh ở một cái nơi gọi là khách sạn thì có thể gọi là nhà nghỉ thôi. Chứ còn gọi khách sạn thì nó cũng hơi quá. Nhiều người đi du lịch mà, thành phố này nhất là vào mùa hè ấy, vào mùa hè tầm mùa này, tầm giờ này trở đi là cũng đông đông rồi. Đó. Một chiếc xe kiểu xe này chắc là đi biển này. Đấy. Mình vẫn đi theo kiểu tùy duyên thôi. Mình chưa nhìn bản đồ, chưa gắn bản đồ cho nên là cứ đi loanh quanh trước đã. Đi đến đâu thấy gì hay thì cứ chia sẻ đến quý vị khán giả. Còn sau đó về thì nhìn bản đồ sau. Tối hôm qua khi mà Linh đến với thành phố Bắc Hải thì Linh cũng đã chạy ra ngoài bãi biển rồi, chạy ra ngoài bờ biển để hóng gió rồi, nhưng mà chưa quay gì cả. Bởi vì nó rất là gần với cái nơi Linh đang ở. Và thích lắm, cái không khí thích lắm. Bãi biển này thì vì là nó gần Việt Nam cho nên là cũng có nhiều đoàn du lịch của Việt Nam đến đấy mọi người. Họ sẽ đi theo cái lộ trình là Đông Hưng này, rồi đến Nam Ninh, Liễu Châu và Bắc Hải. Đó là một cái tour chung và giá thành thì rất là rẻ thôi. Giá thành nó chỉ khoảng tầm, Linh nghĩ là tầm khoảng 4 triệu. Tầm 4 đến 5 triệu là hết cỡ cho 3 ngày 2 đêm. Xe cho thuê nhiều vô cùng luôn. Mình đi đâu thì cứ quẹt cái là cũng được. Thành phố là vắng vẻ ghê. Có thể là lát nữa vào đến trung tâm của thành phố thì nó sẽ đông đúc hơn. Nhưng mà tạm thời trước mắt là đúng là vắng thật. Ở bên này chúng ta sẽ thấy những cái nơi mà đây, sạc điện cho ô tô này. Đấy, những cái trụ sạc này, đó. Đồ ăn ở đây thì chủ yếu sẽ là hải sản thôi. Tất cả những cái món ăn, những cái cửa hàng bán thì đa phần đều là hải sản. Mà hải sản thì Linh cũng chưa ăn ở đây cho nên là cũng chỉ ngó ngó ở bên ngoài vào thôi thì thấy là nó rất là phong phú ấy. Giá thành thì nó cũng nhiều kiểu. Bên này thấy những cái nhà biệt thự nhưng mà hầu hết những cái nhà này hình như là đã bị bỏ hoang rồi. Mấy nhà bên này này mọi người. Đúng là bỏ hoang ấy, bỏ hoang. Trên này thì may ra có một cái nhà đang hoạt động thôi. Chứ còn trong cả cái dãy này thì thấy mấy nhà bỏ hoang luôn. Đến đoạn này thì nhiều cây xanh hơn một chút rồi. Những cái cây này thì nó không giống kiểu những cái cây ở Quế Lâm. Cây Quế Lâm thì nó cao, nó lớn, xong rồi thì cái tán lá nó rộng. Vậy nên là nó gần như là những cái con đường ấy, râm mát. Ở đây nhiều nhà đẹp lắm. Nhiều nhà đẹp lắm mọi người ạ. Ô tô này, ô tô thấy mấy con toàn Toyota, xong rồi toàn xe Nhật này, Kia, Lexus này, Hyundai này.
lại Mazda này. Nhiều xe thương hiệu nước ngoài đấy chứ. Hình như là trước đây là đúng rồi, đây là một cái plaza này. Đó, một cái plaza. Chỗ này chắc là tập trung những cái gì mà liên quan đến mua sắm, trung tâm thương mại nhiều hơn rồi. Trung Quốc mà biết đi thì nó rẻ và nó dễ lắm. Nó dễ mọi người ạ. Kể cả đi tự túc như Linh đây, nó đi rất là dễ dàng luôn đấy. Thưa quý vị, là cái đoạn đường này thì chúng ta đã thấy những cái gốc cây, những cái thân cây lớn hơn. Đây, họ cũng vừa tỉa bớt những cái cành ở bên ngoài bên đường này để mà có lẽ là chẳng may là có những cái trận mưa bão sắp tới thì nó còn đỡ gây ảnh hưởng. Và bên này thì là những cái cây cọ cũng rất là cao. Thành phố này nó vắng vẻ ghê. Không biết là vào những cái khung giờ khác thì nó sẽ như thế nào, nhưng mà tạm thời là cái khung giờ này là Linh thấy khá là vắng. Bây giờ là khoảng 2 giờ chiều, 2 đến 3 giờ chiều. Chú này là chú xe ôm này. Đó. Gần như là xe máy thì bây giờ chỉ có những người xe ôm người ta mua và làm cái dịch vụ đó thôi. Còn lại thì những người dân bình thường thì chủ yếu là họ đi xe máy điện hoặc là đi ô tô điện vậy thôi. Đúng là việc đi xe điện làm cho cái thành phố nó trở nên là yên tĩnh hẳn luôn đấy. Đấy. Mặc dù là trước mắt mình là cũng có những cái chiếc xe điện di chuyển, nhưng mà khá là yên tĩnh. Và cái đoạn để Linh đi đến cái chỗ nào mà nhiều xe hơn đi lại thì mọi người sẽ dễ dàng cảm nhận hơn cái việc đi xe điện ở trong một cái thành phố thì nó yên tĩnh đến cỡ như thế nào. Chỉ tiếc là Việt Nam chúng ta thì nó chưa phát triển được cái hệ thống trạm sạc quá là nhiều ấy, cho nên là đi xe điện nó còn hơi bị bất cập. Lại đến một cái ngã tư rồi. Đấy, chỉ cần có một chiếc xe máy thôi là đã thấy ồn ào hẳn. Linh tạm dừng xe để cho quý vị khán giả nhìn cái bản đồ này. Đó, cái vị trí mà Linh đang ở là cái chấm xanh xanh này, chấm xanh xanh này. Và hãy nhìn người ta quy hoạch cái khu vực thành phố này xem, những cái con đường này. Đó, nó rất là vuông vắn đúng không? Những cái con đường lớn này, đó. Và cái ga cao tốc, ga tàu cao tốc ấy, thì nó có ký hiệu là như thế này đây. Thì nó ở ngay giữa lòng trung tâm thành phố. Vậy nên là khi chúng ta đi đến với thành phố này bằng ga cao tốc ấy, thì từ đó chúng ta có thể đi đến rất là nhiều những địa điểm khác nhau, nó thuận tiện. Tại vì nó ở giữa ngay thành phố mà. Còn cái quận Linh đang đi này là cái quận tên gì ấy nhỉ? Tên gì quên mất, nhưng mà cái khu vực này Linh nhớ mang máng đó là mấy cái quận mà có thể coi là quận trung tâm của thành phố Bắc Hải. Và dù chúng ta đi sang hướng này hay là hướng này, hay kể cả là hướng bên tay trái này, thì đều là biển thôi, nó bao quanh bởi biển. Và ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy là Vịnh Bắc Bộ đấy. Đó. Bây giờ mình đang nghĩ là mình sẽ đi hướng nào. Tại vì lúc nãy là Linh cũng đi lộn lung tung hết cả. Linh bắt đầu di chuyển là từ cái khu vực quanh đây, tận gần đây cơ. Bãi biển mà gần với cái chỗ khách sạn Linh ở là cái bãi biển chỗ xanh xanh này này. Đấy, chỗ xanh xanh này. Ngoài ra thì họ còn cái bãi này thì Linh chưa đi, bãi này chưa đi. Tối hôm qua thì Linh ra bãi này cũng chỉ để là hóng gió một tí thôi, Linh chưa kịp quay gì ở đấy cả. Thì trong tập khác thì Linh sẽ quay. Còn bây giờ thì mình đang suy nghĩ là mình đi hướng nào. Chắc là sẽ hướng sang bên này đi, hướng sang bên này. Đó. Bây giờ thì mời quý vị khán giả cùng nhau di chuyển tiếp để cho quý vị khán giả xem qua là cái việc là người ta quy hoạch thành phố thôi. Nó rất là vuông vắn đúng không? Đó, những cái con đường nó rất là thuận tiện. Đi kiểu gì thì nó vẫn rất là tiện lợi, vẫn rất là tiện. Chúng ta sẽ đi tiếp nhé. Thành phố này nó vắng thật đấy. Nó khác hẳn so với thành phố Quế Lâm hôm nọ Linh vừa đi. Quế Lâm thì nói gì thì nói, nó bình yên nhưng mà nó vẫn rất là đông dân cư, đông dân.
Còn ở đây thì đúng kiểu là vắng tanh luôn. Cái đoạn đường phía trước này cũng rất là đẹp bên này. Sao lại có một cái bạn mà tóc như này nhỉ? Phía trước là một người thu mua phế liệu đây. Nơi này thì cũng tập trung những cái trung tâm thương mại. Trông thì cũng đều khá là cổ rồi. Phía trước là đúng là hai người già luôn, hai người già đạp hai chiếc xe đạp tự chế. Trông cũng rất là nghèo khổ. Ở đâu thì cũng vậy thôi, có người thì có người giàu thì có người nghèo. Đây là mấy ông xe ôm luôn này. Khu này có vẻ là nhộn nhịp hơn đấy. Khu này không biết là có gần một cái khu chợ nào không. Thành phố yên tĩnh. Đấy, khu này nó nhộn nhịp hơn, đông vui hơn. Cảm giác nó có sức sống hơn. Còn những cái khu trước đó Linh đi nó cứ vắng tanh ấy. Chắc là ở trong này là một cái khu chợ đây. Nhìn nó giống lắm. Đông vui đấy. Lát nữa có lẽ mình sẽ rẽ vào đây. Wow, cây ở đây là cũng to nhá. Đây, trên cây là người ta có, đây này, có những cái, đây, họ dán những cái biển như này, 2,7 mét này, 2,5 mét này. Có lẽ đây là cái việc để cho là những người lái xe ô tô ấy, người ta dễ nhận diện để còn biết là còn nên đi vào đây không. Chiều cao tối đa ấy, đó. Mín Khuê Chao Sư. Đây là một siêu thị. Một siêu thị. Bây giờ Linh sẽ rẽ sang bên tay phải. Rẽ sang tay phải để vào những con đường nhỏ hơn. Thì những con đường nhỏ thì mới có nhiều nhà dân, mới có nhiều người dân sinh sống. Rồi thì chúng ta sẽ thấy những cái hình ảnh về đời sống nó rõ ràng hơn. Đó. Đây này, đấy. Đây là một cái hotel. Đó, thu mua phế liệu này, đấy. Trong này là cột điện, dây điện là cũng nhiều lắm. Trong này là đúng là nhà dân rất nhiều đây. Không phải kiểu chung cư nữa mà là kiểu của nhà dân luôn rồi. Đây này, đó. Vắng thật đấy. Dù là vào đến cái khu này rồi mà vẫn thấy là rất là vắng vẻ. Đi những cái chỗ như này thì nó thấy rất là giống kiểu ở Đông Hưng. Thành phố biên giới sát với Móng Cái. Thì Bắc Hải này cũng vậy thôi. Bắc Hải này thì cũng không quá là xa Việt Nam đâu. Để chúng ta có thể di chuyển đến Bắc Hải thì bằng đường bộ thì quý vị khán giả có thể đến cửa khẩu Móng Cái này. Sau đó thì làm thủ tục để xuất hành sang bên thành phố Đông Hưng. Sau đó thì có một vài những lựa chọn để đi đến đây. Nhưng mà chủ yếu là chúng ta sẽ đi tàu cao tốc hoặc là đi xe kiểu như là những cái dịch vụ xe ấy. Mình đi xe khách chẳng hạn. Cứ đến cửa khẩu là đầy sự lựa chọn mà đi. Không phải lo lắng điều gì cả. Đây là nhà cũ này. Đó. Đây mình thấy cả những nhà mái ngói luôn mọi người ạ. Đấy, những nhà mái ngói luôn. Đó. Mình là đi kiểu chui rúc rồi đấy. Không biết là chui đến đâu luôn rồi. Thấy nó cổ rồi đấy. Wow. Hay đấy. Không hiểu sao là Linh lại thích nhìn những cái hình ảnh như vậy hơn nhá. Đây, những hình ảnh kiểu như này này. Những kiểu hình ảnh nó cổ xưa một chút. Khi đến những cái vị trí, những cái địa điểm như này thì chúng ta sẽ thấy rõ hơn về cái đời sống của người dân, đúng không? Đây nhiều nhà cổ lắm này. Linh nhận thấy rằng là những cái
ngôi nhà kiểu như này là những cái ngôi nhà mà nó mang hơi hướng kiểu phong cách từ thời nhà Thanh rồi cơ mọi người ạ. Cũng có lẽ là đúng đấy, bởi vì là ở Bắc Hải này có một khu gọi là gọi phố cổ thì cũng không đúng, nhưng mà tóm lại là có một khu nhà mà đọc giới thiệu trên mạng thì Linh thấy rằng là nó có từ thời nhà Thanh, và biết đâu cái vị trí này chính là như vậy luôn. Tại vì nhìn những cái kiến trúc này, những cái kiến trúc như này thì rất là lâu đời rồi, Cái này thì phải để Linh check lại thì mới rõ được, còn bây giờ đang quay thì chưa kịp check mọi người. Đấy, những cái nhà này nhưng mà Linh đoán là như vậy đấy, những cái căn nhà kiểu như này chính là những cái căn nhà kiểu từ thời nhà Thanh còn sót lại. Khu này thì cảm giác là nó sẽ đời sống hơn so với cái khu mà Linh đang ở. Khu Linh đang ở thì nó thiên hướng là của du lịch rồi, toàn là khách sạn thôi, toàn là khách sạn là chính. Đẹp nha. Mình thích những cái nét kiến trúc cổ kính như này. Hôm trước ấy, Linh quen cái trong cái tập về Liễu Châu ấy, nếu mà quý vị khán giả xem thì quý vị khán giả sẽ thấy rằng là Linh có quay một gia đình, trong đó có một em gái, một bạn gái đánh đàn rất là hay. Bạn ấy cũng là một người nổi tiếng ở trên Tẩu Yin của Trung Quốc đấy. Sau khi về nhà thì Linh check thử cái kênh của em ấy thì mới thấy rằng là wow, em ấy cũng rất là nổi tiếng ở trên mạng xã hội của Trung Quốc. Và gia đình ấy thì là sống tại Bắc Hải này đây. Họ chính là những người dân của Bắc Hải đấy. Chẳng qua là họ liên tục di chuyển từ thành phố này đến thành phố khác của Trung Quốc để có thể livestream, đánh đàn, xong rồi thì thổi sáo, hát hò. Đấy cũng là công việc chính của gia đình đó luôn. Đấy, họ kiếm sống bằng cái nghề là livestream ở trên Tẩu Yin, một cái phần mềm tương tự với TikTok của Việt Nam. Tẩu Yin ấy thì nó là cái phần mềm mà người Trung Quốc sử dụng. Còn khi mà ra nước ngoài, ví dụ ra Việt Nam hay là ra những cái thị trường khác ấy, thì họ làm một cái phần mềm khác, gọi là chính là TikTok đây. Thì khi mà sang Trung Quốc như vậy này, nếu mà như bình thường là chúng ta sẽ không sử dụng được Facebook, không sử dụng được Google, không sử dụng được YouTube hay là TikTok. Tóm lại là những cái phần mềm quốc tế thường xuyên sử dụng ấy, thì sang Trung Quốc đều không sử dụng được. Đó, khi mà chúng ta muốn sử dụng ấy, thì chúng ta phải mua một cái thứ gọi là VPN. Đó, những cái này thì những cái bạn sinh sống ở Trung Quốc hay là thường xuyên đi Trung Quốc nhiều thì các bạn sẽ rất là rõ. Ở Trung Quốc họ phát triển những cái hệ thống phần mềm của riêng họ rất là tốt rồi, cho nên là không phải là họ không biết về những cái phần mềm đó đâu. Không phải là họ không biết YouTube là gì, không phải họ không biết TikTok hay là không biết Facebook là gì đâu. Nhưng mà vì họ có những cái phần mềm của riêng đất nước họ đã sử dụng quá là tốt rồi, và nhiều người sử dụng, vậy nên là họ vẫn chỉ sử dụng những phần mềm đó thôi. Đó. Còn cái việc là cấm và mua VPN thì không phải là họ không biết đâu, nhất là giới trẻ cái gì người ta cũng biết thôi. Kể cả là cái việc sử dụng tiếng Anh cũng như vậy. Nhiều người nói chuyện với Linh là người ta nói chuyện bằng tiếng Anh đấy chứ, các bạn trẻ ở Trung Quốc ấy. Đó. Nhưng mà thường là họ sẽ sử dụng tiếng Trung trước. Khi mà ví dụ mình giao tiếp với họ ban đầu ấy, chào hỏi những cái câu cơ bản ban đầu ấy, thì đa phần họ sẽ trả lời bằng tiếng Trung trước. Đó. Và khi mà ai hướng ngoại hơn, gặp bạn nào hướng ngoại hơn ấy, đó, thì họ bắt đầu sẽ sử dụng tiếng Anh khi mà thấy mình là kiểu như là bỡ ngỡ ấy. Đấy. Chứ còn là không phải là họ không sử dụng đâu. Rất nhiều người là giỏi tiếng Anh đấy. Quý vị khán giả xem kênh của Linh ấy, thì quý vị khán giả sẽ thấy là một đời sống thực tế tại những nơi mà Linh đi đến. Đó, những nơi mà Linh đi đến. Bởi vì là những cái hình ảnh này là những cái hình ảnh mà Linh trực tiếp đến đó và Linh quay tại cái nơi mà Linh đi. Đó, chứ không phải là những hình ảnh mà Linh cóp ở trên mạng hay ở đâu đó về và sau đó thì lồng tiếng để sau đó là đăng YouTube. Mà tất cả những hình ảnh mà mọi người thấy đây đều là những hình ảnh mà Linh đang đi lại ở trên đường chẳng hạn. Đó, để Linh quay lại và chia sẻ lại đến quý vị khán giả. Nó chính là một cái đời sống thực tế nhất. Nhưng mà nói vậy thôi,
một cái đất nước thì nó rất là rộng. Cái việc mình đi thì nó cũng chỉ là ở một góc nào của một cái thành phố này thôi, đúng không? Chưa nói đến là của cả Trung Quốc được. Đấy, vậy nên là những cái gì thực tế thì đúng là thực tế thật, nhưng mà là thực tế ở trong những cái địa điểm mà Linh đang đi này thôi. Còn nhiều người nói rằng là ở Trung Quốc hiện tại đang bây giờ thì đang biểu tình, đang này kia khắp nơi, xong rồi người vô gia cư khắp nơi. Thì bản thân Linh thì Linh chưa thấy, bởi vì nếu mà thấy thì chắc chắn là Linh sẽ quay. Chắc chắn là Linh sẽ quay, bởi vì những cái hình ảnh đó là những hình ảnh mà rất nhiều người, cực kỳ nhiều người muốn xem, rất là nhiều người muốn thấy. Vậy nên là việc Linh quay những hình ảnh đó thì chắc chắn với một người làm YouTube như Linh ấy, thì nó sẽ giúp Linh có được nhiều cái lượt xem hơn. Đó, một người làm YouTube như mình thì chắc chắn là không thể bỏ qua những hình ảnh đó rồi. Tuy nhiên là Linh chưa thấy những hình ảnh đó. Đấy. Bây giờ thì chúng ta sẽ vào cái con đường ở trong này. Nhưng mà con đường ở trong này thì đang bị chặn lại, bởi vì là trên này có các em học sinh. Vậy nên là họ chặn ô tô thôi, họ chặn ô tô đi lại thôi. Còn xe máy điện này vẫn đi được. Ở đây thì chắc là có một cái ngôi trường nào đó quanh quanh đây rồi. Đây là học sinh tiểu học. Đây là các em học sinh tiểu học. Đó. Các bạn này chắc là vừa được ra chơi, bởi vì bây giờ mới đang giữa buổi chiều. Wow, một ngôi trường. Đấy. Đội viên đeo khăn quàng đỏ. Đây, có lẽ là Linh sẽ mua một cốc chè. Đây chắc là chè, nhé hả? Ok. Giờ chua chứ mà. Đây, những cái cốc chè ở đây trông hay không? Cái này cái này thì ở bên chỗ quê Linh thì ít thấy, cho nên là cách gọi tên ấy thì Linh cũng không rõ là gọi như nào. Mấy này thì là biết này. Nhưng mà cái vàng vàng này mình từng ăn rồi nhưng mà quên mất cách gọi. Bây giờ Linh sẽ gọi tiếp. Tuốt xảo à? Là không vật nhé. Tuốt xảo chén à? Có 3 tệ thôi. 3 tệ là tương đương với khoảng 10.000 thôi. Đấy, cái cốc của chơi này. Đấy thì thường ấy là Linh thấy rằng là họ hay sử dụng những cái chiếc xe kiểu xe như này này, xe ba gác này. Sau đó là cứ đi khắp thành phố để xe. Sau đó là họ đi khắp thành phố để họ bán hàng. Đó, chị này có mỗi một cái ghế thôi, nhưng mà chị bảo là Linh lấy ghế và ngồi đi đấy. Đó, sau khi mà di chuyển một lúc ở trên một vài những con đường của Bắc Hải này thì Linh đang dừng tại một cái quán bán chè. Gọi là quán thôi chứ thực ra là họ bán vỉa hè. Thời tiết hôm nay không được đẹp cho lắm. Nó âm u, nó không có nắng. Vậy nên là cái màu sắc ở trên video ấy thì nó cũng không được đẹp cho lắm. Cái khu phố này có vẻ là rất hay này. Để Linh xem là nó thuộc cái chỗ nào ở trên cái bản đồ này. Đó, vậy là Linh đã đi từ cái hướng tận bên dưới này nhá. Tận bên dưới này. Sau đó lên tận trên này. Vẫn là biển. Nhưng mà hai cái khu này là bãi biển nó nổi tiếng này. Là bãi biển nổi tiếng. Còn khu trên này thì có vẻ như là chắc là không phát triển về du lịch như là hai bên này được đâu. Hai bên này là những cái bãi nổi tiếng, khi mà khách du lịch đến là mọi người sẽ chơi ở quanh đây. Đó, tắm biển các thứ là ở quanh đây. Còn Linh đang lên tận trên này rồi. Đó. Đường xá thì nó kiểu như này cho nên là đi dễ lắm mọi người ạ. Nó làm thành những cái đường thẳng ấy. Có nghĩa là nó quy hoạch rất là gọn gàng ấy. Vậy nên là nhìn thì xa nhưng mà đi thì cũng nhanh thôi. Đó bạn nhé. Ủa đi xem. 你是北海人啊？我不是。啊，不是。不是。你来自那里？我灵山那边，青州知道吗？荆州。青州。荆州 có lẽ là Thanh Châu. 我是越南人。越南难怪有时候看到你说话我不懂有些。我旅行。你来这里？旅游是吗？旅游。你卖这样东西多久？2年。2年。
每个月每个月赚多少钱？这个没算过，因为有时候下雨我就不出它，下雨天不好卖的。À,不hảo mai à? Đây, 要天气热的时候才 À, chị ấy nói là cũng do cái tình hình thời tiết nữa. Đó, do thời tiết nữa. 啊，天气好 mai 对对对， mai hàng tour. 有一套啊，Có nghĩa là còn tùy vào thời tiết nữa, cho nên là cũng cũng không ra được mấy con gọi là con số cụ thể. Đấy. Trai北海生活成本高吧？ 怎么说呢？还好吧，赚得到钱的都还好，赚不到钱的觉得好吧。Nó còn tùy. Đó, chị ấy trả lời gì cũng là tùy thì cũng đúng thật. Anh ý, anh ý做工作多久了？做多久哎？嗯，做了10年了。 10年. Ôi, 10 năm làm nghề quen rác rồi. Mấy cơ月赚多少钱啊？没有多少钱了。没有多少钱。是啊，1000多块钱，1000多块钱太少了哦。À,太少啊，一件两件，没到2000。没到两件，嗯。没到两件， 1800。 1.300. À, 1.800. À, 1.800, 1.000 là khoảng 3,6 triệu này. 800 là tóm lại tầm khoảng 3 triệu nữa. Thì là khoảng 6 đến 7 triệu mọi người ạ. 6 đến 7 triệu cho công việc quét rác này. Đó, 6 đến 7 triệu. Xe ấy. Đấy, cô này cô đi rồi. À, thế là hôm nay là mình đã biết rồi. Một cái người quét rác như vậy là mỗi tháng họ sẽ kiếm được 6 đến 7 triệu. Đó, một con số thu nhập nếu mà sống ở thành phố này thì không biết là có đủ sống không nữa. Xe. 可以加一下你的抖音号吗？ À, 怎么加？ chị này chị đang hỏi cái抖音của Linh. Của mấy nhiều抖音. Tại Việt Nam dùng TikTok. Bú sư抖音. Bú sư抖音. Đó. Chị này đang hỏi抖音của Linh nhưng mà mình lại không có cái mã mà xe chen. Anh gì? 不要。我送你，谢谢，谢谢了吗？谢谢，再见。太好。Vì thành phố này được bao trọn bởi biển, vậy nên là nếu mà đi đến đây mà chúng ta không đi ra bãi biển thì cũng thật là đáng tiếc. Vậy nên là Linh sẽ rẽ sang bên tay trái, tìm đường rẽ sang bên tay trái để đi sát bờ biển, quay một chút về những cảnh bờ biển ở bên khu vực này để chia sẻ đến quý vị khán giả. Cái này có cái khách sạn to quá này. Khách sạn này đẹp quá. Chắc là khách sạn 5 sao gì đó. Nhìn có vẻ rất là hoành tráng. Biển thì ngay bên phía mặt sau của khách sạn này mọi người. Mình sẽ lên trên kia và tìm đường rẽ sang Shangri-La. Một khách sạn có tên là Shangri-La. Đó. Đúng là đằng sau này là biển cho nên là ở đây tập trung nhiều khách sạn quá. Và những khách sạn ở khu này có vẻ là cũng khá là đắt tiền. Đây rồi, từ trên ngã tư này thì chúng ta có thể rẽ sang bên trái. Cái hệ thống khách sạn đằng trước kìa. Nhìn nó mới khủng khiếp mọi người ạ. Nhưng mà đây là, có lẽ đây là mặt sau thì đúng hơn. Đây là mặt sau bởi vì là cái mặt trước thì có khi là họ phải hướng ra biển. Lát nữa Linh lên trên kia rồi Linh quay cho mọi người xem. Cái này, cái khách sạn này này. Đó. Cái đấy là Linh cũng đã từng thấy ở trên mạng rồi. Khi mà Linh tìm phòng á, đó, khi mà Linh tìm phòng ở tại Bắc Hải này thì Linh đã nhìn thấy hình ảnh này rồi. Trông nó thiết kế hơi giống kiểu một con lạc đà. Hơi giống kiểu một con lạc đà. Cái này nó phải nói là to khủng khiếp luôn đấy. Ở giữa nó có một cái lỗ hổng này. Cái này chắc là kiểu phong thủy là đón sinh khí rồi, đón gió rồi. Đó. Có một cái lỗ này. Đấy. Ôi. Không rõ nó là gì nữa, không rõ là khách sạn hay là chung cư nữa. Mà nó dài kinh khủng luôn. Nó dài tận dưới kia luôn. Gần như là hết cả cái đoạn đường này. Khủng khiếp luôn đấy. Cái này mà khách sạn thì nó lại khiếp quá nhỉ? Hay nó là chung cư nhỉ? Mà dù nó là cái gì đi nữa thì nó vẫn rất là ấn tượng. Bởi vì đây là một cái công trình rất là lớn, rất là dài.
Và không hiểu là có bao nhiêu phòng nữa. Phải rất rất nhiều mất mọi người ạ. Khủng khiếp thật đấy. Đấy, quý vị khán giả đã thấy biển chưa? Bây giờ chúng ta sẽ rẽ sang bên trái. Rẽ sang bên trái. Đi vào làn phía bên trong này. Đây này, đấy, có làn riêng này. Đấy, bây giờ chúng ta khi mà sang đây nhìn cái mặt trước của cái khách sạn này thì đây, thưa quý vị, nó khủng khiếp chưa? Đúng là cái này nó thiết kế giống kiểu con lạc đà đấy. Nhìn nó sẽ là mình liên tưởng đến hình ảnh của một con lạc đà. Tại vì có những cái chỗ nó gù gù ấy, giống như kiểu là cái lưng của nó đó. Đấy, bãi biển này. Nhưng mà bãi này thì không phải là cái bãi về du lịch nổi tiếng ở đây đâu. Cái bãi về du lịch nổi tiếng là cái bãi ở gần với cái nơi mà Linh đang ở ấy. Thì nó tận đầu trên kia cơ. Bãi này thì là bãi của, tóm lại của người dân địa phương, người ta biết nhiều thôi. À, cái con đường mà đây này, con đường mà Linh đang đi đây này, nó gọi là con đường Thượng Hải luôn, đặt tên là đường Thượng Hải luôn. Vắng vẻ ghê. Chắc là phải buổi chiều tối, nói chung là cũng phải buổi chiều tối cơ thì nó mới đông đúc được. Linh bây giờ đang là khoảng 3 đến 4 giờ chiều. Đó. Trông ấn tượng. Ui, trông ấn tượng đấy nhỉ. Khiếp đấy. Khá là đẹp mắt. Xe cho thuê nhiều lắm ấy. Từ những chiếc xe công cộng cho đến là những chiếc xe dịch vụ. Ở đâu thì nó cũng chỉ 30 tệ thôi mọi người ơi. Mình đã hỏi vài thành phố rồi. Và thành phố nào cũng chỉ 30 tệ trong một ngày thôi. 100.000. Khoảng trăm đến 110.000. Đẹp quá. Ngoài cái con đường của xe đạp này này thì cái con đường mà đỏ đỏ trên này này là con đường dành cho người đi bộ nữa. Xong còn cả bên dưới kia nữa cơ. Người ta làm những cái gọi là công trình ở bên cạnh đường bờ biển, nó thực sự là ấn tượng. Đấy, có những cái lỗ như này này. Đấy, lúc nãy mình đi mặt sau cho nên là nhìn nó không được đẹp mắt cho lắm. Nhưng mà đến cái mặt trước này thì trông nó ấn tượng hơn nhiều. Nhưng mà cái này nó rất là cũ rồi. Phải nói là cái khách sạn hay là cái chung cư này nó rất là cũ rồi. Nhìn ở bên ngoài nó sẽ thấy rõ ràng là cái sự hoen ố của những màu sơn. Bên này cũng đầy rẫy những cái chung cư luôn. Mùa này thì là cái mùa mà cũng chuẩn bị du lịch biển lại nổi trội rồi, đến mùa hè rồi. Đó thì nếu như mà quý vị khán giả có nhu cầu đến với thành phố này hay bất cứ địa điểm nào của Trung Quốc thì quý vị khán giả có thể kết nối với Linh. Linh có những cái tour du lịch để đi đến những địa điểm này. Ngoài ra thì cũng có thể là dẫn mọi người đi tự túc ở một vài những địa điểm của Trung Quốc nữa. Đó. Và nếu mà đi theo tour thì Linh cảm thấy rằng là nó sẽ tiết kiệm được về cái chi phí hơn. Tuy nhiên là chúng ta sẽ phải đi theo một cái lộ trình, một cái lịch trình có sẵn. Còn nếu mà đi tự túc thì đương nhiên là mình sẽ phải tốn tiền hơn là một này. Cái thứ hai là, nhưng mà được cái là chúng ta sẽ tự do di chuyển. Có thể ngủ đến mấy giờ cũng được và thích đi ra ngoài lúc nào thì đi thôi. Đó. Nhưng mà cái chi phí thì chắc chắn là nó cũng sẽ tốn kém hơn rồi. Đấy, nếu mà quý vị khán giả muốn mua hàng hay là tìm kiếm cái sản phẩm gì đó ở Trung Quốc thì Linh cũng có thể
thay mặt và tìm cho quý vị khán giả. Đó. Linh trước thì Linh vừa mua mấy cái xe đạp cho một vài những quý vị khán giả. Những cái xe đạp mà kiểu nó cỡ nhỏ nhỏ mà thường mọi người để trên ô tô ấy, để ở cốp xe ấy. Đấy, sau đấy thì di chuyển đến đâu thì lấy xe đạp và đi thôi, đạp xe thôi. Đi đến đoạn đường này thì Linh nghĩ ra một vài những cái câu bình luận ở trên kênh của Linh. Đó là có người cho rằng là Linh hỏi quá là sâu vào cái cuộc sống của người ta, nhất là trong những cái tập mà liên quan đến cái việc là đi khám phá đời sống. Thì cũng phải nói như thế này, Linh là một người đang đi quay những cái gì mà liên quan đến đời sống tại những địa điểm mà Linh đi. Và nếu như mà Linh không hỏi những người dân tại đó, ví dụ như là hỏi về cuộc sống của họ này, hay là hỏi về nhà cửa của họ này, hỏi về hàng tháng họ có thể kiếm được bao nhiêu tiền chẳng hạn. Đây chỉ là một trong những cái câu hỏi ví dụ Linh đưa ra thôi. Và Linh còn tiếc rằng là cái trình độ tiếng Trung của mình đang quá là thiếu sót để không thể hỏi được nhiều hơn những cái chủ đề khác nữa. Đó. Linh không muốn đưa những cái thông tin mang tính là chủ quan một chiều từ bản thân mình và sau đó thì truyền đạt đến quý vị khán giả. Cho nên là khi mà có thể hỏi được ai là Linh sẽ cố gắng là hỏi nhiều nhất có thể với cái trình độ gọi là ngôn ngữ tiếng Trung hạn hẹp của mình. Đấy, tại vì đang tìm hiểu đời sống cơ mà. Tìm hiểu thì đâu thể nào mà nói cái thông tin một chiều được, đúng không ạ? Cứ phải là đa chiều. Đó. Thì cái câu chuyện nó sẽ khách quan hơn. Chứ còn bây giờ bảo đi tìm hiểu đời sống mà không cho hỏi thì chẳng lẽ mình cứ đi đường rồi mình nói cái gì bây giờ? Mọi người nghĩ xem là mình có thể nói gì bây giờ nếu mà không hỏi người dân về cuộc sống của họ, đúng không? Đấy thì cũng rất là mong quý vị khán giả là hiểu cho những cái vấn đề như vậy. Đúng là Linh chỉ tiếc rằng là Linh chưa hỏi được nhiều hơn thôi. Có nghĩa là cái trình độ tiếng Trung quá là kém thôi, để mà có thể là hỏi thêm nhiều những câu hỏi khác thì chúng ta mới hiểu được chứ. Mới hiểu được là cuộc sống của họ hiện tại Trung Quốc họ như thế nào chẳng hạn. Đó, thưa quý vị, khi mà đi đến cái đoạn đường này thì Linh thấy một cái cổng như thế này. Đó. Nhưng mà đặc biệt là ở đây có ghi tiếng Việt, phố Phong Tình Kiều Cảng mọi người ạ. Có vẻ như là đây là một cái khu phố đi bộ. Đó, và chắc là buổi tối ở đây sẽ có những hoạt động vui chơi cũng khá là thú vị, hấp dẫn đây. Phía trước mắt quý vị khán giả đây là những đoàn khách du lịch này. Nhưng mà đây là khách du lịch của Trung Quốc thôi. Đó, mình nghe thấy họ đang trò chuyện với nhau. Và có lẽ rằng là cái con phố này thì Linh sẽ để dành cho một cái tập khác, Linh quay riêng biệt về nó. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi thì Linh đã có một hành trình di chuyển trên những con đường thuộc thành phố Bắc Hải của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc. Chúng ta đã được ngắm nhìn về đường xá giao thông của họ này. Rồi sau đó thì chúng ta đã nhìn thấy cả những cái khu dân cư với những cái phong cách thiết kế về kiến trúc cũng khá là khác biệt. Và cũng có những cái đoạn trò chuyện ngắn với chị gái bán hàng cũng như là cô lao công đó, và hiểu hơn một phần nho nhỏ về cuộc sống của họ. Thì trong những tập tiếp tới thì Linh vẫn quay những chủ đề tại thành phố Bắc Hải này để chia sẻ đến quý vị khán giả. Cảm ơn quý vị khán giả rất là nhiều đã luôn đồng hành, ủng hộ và cùng Linh đi trên những chặng đường như vậy. Cảm ơn rất là nhiều ạ. Xin chào và hẹn gặp lại.